Rồi mực lá, mực lá. Lên lên lấy cái vợt, lấy cái vợt. Ê, nè, vợt nè, nè, nè mày vợt đi. Kéo từ dưới lên chứ. Ai biết mày luôn, mày muốn kéo sao kéo. Mực lá nha bà con. Ủa, từ từ mấy cái cây kia. Kệ đó, không sao. Rồi mực lá nha bà con. Nè mày tự mày vợt luôn đi. Súc. Đó, đi biển là cứ quăng con tôm giả xuống là lụm thôi ơi. Ủa. Đó đó, xịt mực kìa. Đây cầu nó xịt bên đây quá trời rồi. Đó, đó vậy là đủ tô mì rồi nè. Tôi cầm trên tay á. Rồi đen thui nữa ơi. Trời ơi, nó ra mực đen thui cho lùi á. Con này gần ký lô á. Con này nhỏ hơn con nhỏ bữa hả? À, đưa gạo đây đây. Thôi đen đụ như chó ơi trời. Đen ghẹ nè mọi người. Bước lên đây. Ôi ôi. Bự bự bằng bắp đôi.